anh đi rồi. Yên tâm. Yên tâm công tác luôn. Đường thì hơi xấu, hơi nắc thôi. Yên tâm công tác. Vào trân trọng mà quay vào mặt xế nhá. Đấy có quay mặt xế đây, quay mặt vào gương à. Đây, đưa anh đi được. Quay vào gương là quay mặt xế. Đây là lái chính của chúng tôi trong cuộc hành trình hôm nay. Đang đóng bỉm rồi, yên tâm. Vừa nãy xuống đèo là anh em uống nước thay bỉm xong rồi. Tỏ phát đây. Nắng chói này. Nhìn thấy gì luôn. Ui giời. Ui giời, đường tuyệt vời. Phải cứt ra quần. Toàn ổ voi. Đây là ao trước mặt chứ ổ gà đéo ở đây này. Đang phải bị ngồi xuống. Xong đây anh em băng qua đường đó, đây là đường tràn. Đường ấy đi vào đây không biết đường này không, anh em làm cũng không hiểu. Nguy hiểm, nó an toàn. Nguy hiểm. Đường xấu thế, đảo này xấu đấy. Đấy, tối này về kéo thành tật, ngủ cứ múa quạt. Giật. Đảo lên đảo xuống này. Ui dồi, đá rơi giữa đường kìa. Vừa này được. Vừa né được. Kìa nghe cẩn thận, nó đang thuốc bên kia. Hoặc nhanh lên sóc cũng được. Nó đang cái môi nó đang bốc bên kia. Úi giời, đi phải đường, úi giời. Đây này, trước mặt đây này. Còn cái làm gì? Đi nhanh đi, Đi. Nó dừng cho anh đi rồi đấy. Đi nhanh. Ở đây à? Ừ. Được kia chứ nhỉ? Thì nó đi ra đây. Kia không đi ra đây. Kia đường vòng qua đây đấy. Tắt rồi. Được, cái này vẫn đi nhanh. Đường này lối tắt, nó đang làm. Chỗ này là về xong là nó Xây biệt thự này nó làm về biệt thự này đúng không? Đúng là Offroad luôn đúng không? Đấy, không chê vào đâu được. Lại một cái ao nữa. Hôm nay biển hồ luôn. Mênh mông biển nước này. May là mẹ chân dài. Lông này dài tới chân. Nhìn vào mẹ thằng điên này trừ đây. Đường to không đi. Sẵn này. Sao đâu nó đang quạc núi nó làm đường mà anh mở đường mà. Cái tâm này có thằng mẹ cao tê đi rồi. Cao tê đấy đi kiếm cơm đấy. Thế đó phải đi ngáo ngơ rồi. Đi tuyến này mà. Đi đường này để kiếm cơm. Nó bảo mẹ bố đi từ sáng mới về đây. Chết. Chó này thế không bảo tao. Trên phải chơi được ăn uống luôn. Đồ ăn nước uống luôn. Chắc độ 5 cây nữa là hết để làm các chuyện này phải làm 20 mấy cây. Công ty nhiều tiền quá. 20 mấy cây công ty nó quá nhiều tiền luôn. Không thể nào đâu, làm con người máy móc làm sao cao được đến thế. Từ nãy mình đi được mấy cây rồi? 3 cây. 3 cây rồi kìa. Đoán thế. Lúc mà đây là nó ghi 8 cây đến cái thị trấn gì không nhỉ? Ơi, có. Đi thẳng mà đâu. Đi xong xe nhau thẳng đầu lên kia kìa. Ok. Đấy. Ui ơi, đầy mùi mù. Không nhìn thấy gì rồi. Sương khói. Nó nhìn thấy mùi. Rộng này phi thẳng ra. Siêu to khủng Nặng nó để nó mất đà. Thì phải nó khói tận ngắt núi kia. Nó bụi thì mẹ thằng to. Siêu to khủng Kia, bụi mãi bên kia. Đó, chưa hết bụi. Trong xe điều hòa tôi cũng ho vậy. Nhà công trường nuôi từ lúc nó xây dựng đến bây giờ nó to thế này rồi. Thịt mấy lứa rồi không? Khiếp thật.
Offroad nhỉ. Offroad Đéo phải đấy. xây, đéo phải tạo cái gì, cứ thế tự nhiên. Sang năm Yên đăng ký mẹ lên đồng bộ thi luôn. Dám ba cái dốc này bỏ em gì. Đấy, thanh niên nữa, to cao đẹp trai. Bụi thằng này quận này, thằng kia Đấy, quận đây này, bụi thế này mà mẹ lao vào như là mù mây mù đấy. Anh em đi vào giữa sa mạc là báo cát này. Chuyển chế độ sang chế độ sa mạc đi em. Chế độ là hết chế độ leo núi rồi. như nào nhỉ? đây mới này hơn bên trong được. Con này nó khôn phết nhỉ, nó làm được, nó lăn thẳng xong bắt đầu nó quạt chỗ đây là đặt dài. Ủa? Cái đường thang cái con thảm vậy, cái con này Quan sát. chạm dừng nghỉ. Em dừng nghỉ đấy, ngồi nghỉ chân uống nước. Đi đoạn đường sóc thế này, bà con về hết rồi. Nhập. Mày quá nhỉ, nãy dừng uống nước đái đi, khỏe quân. Không đang đáy đây mà chân qua cái anh em phổi vừa được sạch. Ui ôi ào nữa. Ào. Nước này một màu này. Này mà nhưng mà bán tải nhỉ, đến rất nhẹ nhàng. Cổng chào đây rồi. Cổng chào đây là. Bà mẹ Sơn. Được ông nước kinh phết nhở. Đúng rồi. Hôm qua cầm vào vô lăng cũng làm một đoạn nên mà cũng đang làm đường sắp này tưng đây cũng là được ở trúng cây. Mạnh dạn là dự đoán trúng cây, khiêm tốn là phải ăn cây. Đường đẹp. Tối kéo về chườm đá bắp tay. Chưa dứt. Đó bị tầm ghim này, tầm tả bao nhiêu. Xoắn tung tung. Về cũng kêu là khổ vãi. Trường này thì cho lại văn vào chú khó. Đèo cái sáu đi bắt đi. Đường con này đèo lên cho đi. Toàn lại phụ trường lái chính vào đúng cái đường mà. Cần kỹ thuật nhất nữa. Kia là cần tốc độ. Điểm mạnh của anh không phải là tốc độ đúng không? Đất là uyển chuyển. Bên trái, bên phải. Nỗi ngủ mê này cứ dậy đánh. Đừng lắc. Phần vãi hả? Lắc cái lò lắc cái gì đó. Đó, bao cây nữa ra đây 4 xe đây anh. Mấy con được lửa đó. Chưa được nửa. Hỏi ta nhỉ? Anh cho hỏi nhờ đi ra Thạch An còn sao anh nhỉ? Ra huyện Thạch An còn sao anh nhỉ? Khoảng 20 cây nữa. Đi đường như này luôn hả anh? Có Đường như này luôn à? Có chỗ nào đẹp hơn không anh? À, cảm ơn nhận được. Cảm ơn nhá. 20 cây. Đi nhanh, đi nhanh không trời tối. Tôi thấy hơi lâu. Anh đây là đến đâu anh check cái ngoài đường nó lúc đó là 21 cây. Thì cứ cho là 19 cây. Này mẹ. Lái Gì đâu đi với ai cây. lái một lúc ra tỉnh táo hẳn. Chuẩn 100%. Tên mẹ trên đấy. Ui ui. Đâu mà cả bụng.
kinh thế mẹ. Cười ra nước mắt. Đúng là offroad. Offroad đấy. Ê, mình thích chị. Đi ra đây, đi mà. Lên đây gặp thằng cậu nó mày lên đây làm gì? Xuống. Chỗ mày lên đây chơi à? Vào đấy vào xuống. Quay đây. À, gặp em Lu đây rồi. Đẹp rồi. Lu vẫn đang chết máy cơ. Không, có Lu là đảm bảo sẽ mượt hơn. Đấy, mượt thế này mà. Lão lừa cậu. Yêu em Lu rồi thế. Lúc này chỉ được khoảng 100 mét. Thế Phú mới yên quá. 100 mét thật. Quá cái đầu. Ôi, đi đúng là thôi. Dài đéo đâu. Đi về cái ông Lu làm đéo. Coi sao. Đứng đợi tí, đứng đợi tí. Đợi tí. Ui giời, tuyệt vời. Thiên nhiên vẫn rất tuyệt vời. Đấy, đứng. Nó cho mình đi à? Nó đang làm cái này mà nó... Đấy, nó quay thì nó tiến lên. Đấy, nó tiến, nó dẹo vào thì bắt đầu chưa vừa đâu. Vừa không anh? Không vừa đâu, vẫn bảo chân thôi, được đi. Hơi chán tí. Bên phải này đi. 50 phân nữa. Rồi thẳng đi. Sang bên phải 20 phân nữa. Sang bên phải đi. Bên phải. Vào bên phải. Ok. Đi. Cảm ơn đi. Ok. Hai ông hai bên. Trong tay biên. Tắt biệt vị. Mẹ ông đánh mẹ một cái xuống lùi à? Đấy, cái này ngon rồi, đang đổ đá rồi này, ngon rồi. Ngon thì Lần này cho thêm 200 mét nữa. Đấy, ngon đấy. Đây, mẹ đổ 3 cây mà thấy anh xe máy đẹp trai vừa đi vừa nghe điện thoại đây. Lúc nào quản đi công trường. Chắc thế. Đằng nào lại Thật đéo điều hàng xe luôn đi. này. Ui trời, mẹ sống trâu em. Ui kìa. anh sống chậm hầm nhỉ? Thôi cứ đi thầm ạ. Chọn một bên đi. Thế. Sửa bài này căn vạch này hơi kém. Em toàn nhìn vào gạch thầy đặt trước rồi. Này mẹ Mazda 2 không thét nhỉ. Sập mẹ gầm cái kia. Cậu về rồi. Cậu về rồi. Tiếp theo ông mang xe đi mới về xe khách thế này. Công chuyến đi. Lại được 2 vũng nước rửa chân. Hôm nay tự dưng mình check in cái chỗ nó bằng phẳng quá, mẹ nó đâm bằng. Cái kia phải check in được qua chỗ này nhìn nó mới phê. Lửa. Chỉ đường gần thôi, phải 2 năm nữa. Chỉ đường gần thật. Không phải đường tỉnh lộ của nó, đường to. Nó làm to đẹp thế mà. Xã Tiến Thành nha. Mới có lửa được rồi chứ hết. Sẵn dân. Đây là cao.
đi được Đây nửa là đường. hết rồi, đến đây là hết cái đoạn vừa rồi, ở đây là được đẹp rồi. Đất của anh ạ, đất nó tôn nền nó, Come on. đất này nó cốt sẵn rồi, đất ngon. Thì tôi thấy nhìn thấy đường nhựa kia rồi sao? Thấy hy vọng chẳng nhẽ lại thêm một lần nữa thất vọng. Mày gà đây láo nhỉ, chứ người cậu. Cố nào là mấy cái xe tải này thịt. Ồ, đi được xa phết rồi em ạ. Nằm trong cây cho anh. Hả? Đấy, đằng trước này có thấy có thị, có xã, có phường rồi, chắc là đẹp hơn rồi. Đấy. Cái đường này chắc cái chiếc nó như này xấu quá, bị mưa có nhiều quá, nó nằm lại. Ừ, đúng rồi, mưa xong rồi. Ôi trời ơi, mẹ này. Tưởng nó bị ở giữa đường, quay lại thì hết hơi. Sẽ gặp mấy thằng kia ngồi uống nước mía là anh em tao toàn quay lại. Hết hơi. Cái gì chắc đấy. Cái cống này nó sụt ngã xuống này. Nước thoát nước. Ừ, đó. Mới đắp. Cũng không đêm ngay. Dục thiệt. Để mà nát bét thế này thì nào phải làm lại. Ồ, từ lúc quay giờ mới có 17 phút không ạ? Lâu ghê, yên lâu. Mình mới đi một đoạn mấy, mình đi khoảng hơn cây 2 cây. Vai mẹ. Đây là một cây chết tao à. Thế thôi, lúc nãy mình bắt đầu quay mới đi được chưa được 1/3 cả vậy. 20 mấy cây đâu, ông có thật đấy. Được, em đoán là đừng ngửa được. Thôi đừng quay nữa. Con ngửa sau là sẽ đẹp hơn. Nó bịp hết cả rồi. Ui, luồng à, một thang Thang thật đấy đùa lắm. Một thang. Bậc thang cao bằng. Kiểu hút lên để cho bọn Biết ở đâu? Chỗ làm đường nhanh đúng không? Là du lịch. bảo hội nào cái này xong bắt đầu Xuống anh. biết ở đâu đó. Xuống khập không? Mưa mà Cái gạo to này nhỉ? Xuống khập không? cũng đẹp phết đấy, nhưng mà chưa chỗ nào chưa cóc đấy. Ở đây này, đây Xuống khập không? đường đấy, độ đi, độ chỗ này đều về. Được đấy. Rộng anh. Đấy. Tắt. Thôi các bạn, Ôi chúng dồi, tôi tuyệt vời, cái gạo xin chào nhé, chúng tôi xuống khay bìm cái đã nhá. Hết cả bìm rồi.